1232 đó sao bạn đi làm đi sống chung bạn đi 1232 mũi phang xuống bắt tắm và mũi phang tay cho con trâu chỉ nó bắt tầng áp bia số tay được con vật trâu đi là nghe tiếng bị cái in phát đòn mì son bạn đi lệ chân về mũi phang tang hay chú xuống tắm thầy đấy tao có cần mất mộ lỗ bốc á cần tán giặc lẽ lỗ bốc á anh uống to cóp về bên cạnh đây chứ mà xe hay khu ai cần khí thầy vắt đó nấu ăn lẽ mấy thằng làm bằng chú mấy đập bộ nó sao luôn tao có chỉ nghe cần tiếng hey kan destination với nó cần right destination cho nên mấy là lâu có mấy papa in a million kilometers from Rokpati 64.7 kilometers from my house our home nung lời ra sòng Pali tai cái con chọn là trên nhà windmill làm lại bự hi tan bị con chọn mấy ông có sao nào spot rem sang kan kai khan kan du ai amun ka rem lawa rem thawa ma se bike ne na hanin nim mai deuh theina ang chi rem sang kan song omang emo kan tan tlang le di avan vot ve kutlai kan din zok na lai ka lum lu to kan ni sabok sia ta tem te kan tlan chho te ta lâu vọt lẽ mấy mà bố rốc cho lấy lẽ phản ứng mấy làm lẽ hình tháp riêng khóc mấy này từ lòng rắn tuổi này nghe rằng nó mất tầng vậy cái lòng rắn từ cái nó bị nó reng view bắt sẽ đón về tiếng cái chưa anh mà con một thầy đón này nè mũi phang tang công tan sầu lại bốc xia mũi phang tang thì cả cần tung vóc tung cả xí đâu à xe mấy anh chip thân số cần đón lại mà sẽ spot nào lắc lại cần giống đón đi chứ nào đủ rác lại họ là tiếng hi đan sao đây anh nào đó nó tụt cắt chuk lắm bằng con bối palang kha anh nào lúc tục hay tới giờ hiện clip này đóng tụi con nào lại chọn bò
dar khat le mani som ni pariat a reto atuna hian tlan tlai ka kan tlai thleng ba ki kan kalongam lawa chan chu an nal lu tuka chu thlau lampang kan boyang te kan lawa mp a food dress mang hlei theilawa ke that lo wangin bokin ta hangan omrei khop mai kan chola tun chuan tin kan chuk tlanga mui fanga te thingpui te kan inanga chung kan thingpui in lai te po chu kan on tilanga nga voina kan video sim ti me hei khuwa kan fang bo in chu he bike hi he bike nal tak le thatak changkang tak hi kan rai pui ve sim sim ani deuh mai ani deuh per mai vo in chu chuan holama SF ko ka khal ve don bokani ka khal ve chinang hi bung bu bike ki ka khal ngai vak lo bung bu bike an ti alo ma te hobin ka khal ve chinang naked ringot ka khala naked lo te kan khal ve chinang ni ran sa to a view po tha to boka kan thlem ka chuan ka video in muwa chuma tam to ka view yang ma thei lawa yon a chuan in eng mo te po kan mu ve thei dong chu hetai anoi tan tlang hian bak tong a khan ma ne kan rai na bak tong a khan a chok ani kon puya khan a tan tlang thei ta tin hei hi chia tlang ami o chu bokha chok thei bokin ka ria tan tlang hian then zol kha ni maya satai inson al tuk avan nuam ve mui fang hi chu hemi akhwa a phei sim sim hi a rem top hei so an in te so hi tlang chi pa om chu ni thoma se a rem akhwa hi yan a zol phei dewa in mun ven a rem thei kop mai bang wa type kan ti ang chi nal deuh kha tam mui fang khua ani tlai hi ka video lang mun khop mai mui fang ko hi chu 100 years kumza HR restaurant mui fang te tilai he kan chol don ni ta ko chol me don ni sabji chicken soup arturi chum puri sabji ki era tu yang a Vem jo karo pe yo hello vin la kan thil ei chu ni rice arturi chip chuan chicken soup well hi vin a chun kan ei ni nom khop man restaurant an ei nge hi shet puyania bung kon venga minia ani hi amai na ran solo right ani aron 5 v3 in chuan mps subscriber hi nia alo share thate kan la hawa tin ka video ka channel subscribe ngal bu kani chunga lom thu kan soi ni aron kan hosananga idang zu ye pheidon to stama vokal ro to to kal don ni SF ko khalwe chin don ni MPN naked thi khalanga midum khama cholbu khan tro kan chol don ta kan cholanga chumi thleng chu khal don ni hetiang
nghe hi có khẩn thầy vắc lo anh một hi anh trục trục thì nó chưa vòng cho nên tối té có khẩn về sớm đó này tiếng bay khi đó thì là mình sống này paria tan nhỉ cần bike sân hà chuan mui phong HR restaurant à can thil ấy khai mua hay cái chỗ tàn chắc bui anh uống để vắng à chân chú riding position sim hi adik ngal nè nuông về Bungbu life ani anh luộc lấy mấy con ama hi engine hi amuk chave sim cái sợi thiam đó là chuan akhal ese anh ấy cái zok po akhal chakop mai mà xe cái sợi anh khăn tiền bay cái khẩu trang cái này là cái này chú đar té anh ring ru té anh đủ cái tìm mani khẩu trang cái đó chú thì về thấy view mới thấy anh mẹ có mấy MP bộ in mẹ sốc đây nè ha ha đó suy miên là dân cần nó trần đeo đẹp vào mày à mà sẽ mà hi extreme lâu anh ấy hi extreme lâu anh chị cái này tí lúc tí hết từ school nói em lúc tục chu này bị lâu anh ấy hi around 5 V3 te RC 200 kan ti RC ho khal thang tan chonin e problem om lo tapang ni van kan right chu kan chu do rin khu durna sa overa ma se alo thale vek thawa ro alo sur mi alawa he tian khu po tu na in mua MP ne na kan right hianin makhop mai kan chu do hen ang pon khu dur ma se ro hi sur ngai lem thei lo vai khát mà rồi hết mình lên ăn bôi lâu này còn rai tuần hiền tu lai phủ lai tắc mấy bôi hiền anh cần lắc về riêu zel này à nghe chân bộ cái lâu như đó ạ chuẩn rai tin rồi mình ăn nó sạch thấy tiền rèn nền mình đúng cảm cần khen á cô trai waiting set on the line kan tha kan la ang tai thalak yu thave reu chak tlang han lang deuh rut hian